Không lâu trước đây, nhận xét về huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn, ông Đoàn Nguyên Đức, Chủ tịch Hoàng Anh Gia Lai đã nói: nếu gọi đi U20 World Cup là thành tích thì cần xem xét là liệu có may mắn, rồi dự giải thì có được trận thắng nào không. Ý Bầu Đức rất rõ ràng là dẫu có bao biện thế nào, thì thành tích vẫn là thứ được đặt lên hàng đầu với bóng đá, nhất là với vai trò huấn luyện viên. Dẫu cho có là đấu trường World Cup, dẫu nỗ lực vượt qua vòng bảng, lọt vào top 4 châu Á để lấy chiếc vé kỳ tích cho U20 Việt Nam, tạo bước đà ra biển lớn cho những Quang Hải, Văn Hậu, Bùi Tiến Dũng, Đình Trọng, Tiến Linh, Đức Trinh, thì vẫn cứ phải nhìn thành tích mà đánh giá. Rất có thể tư tưởng ấy của Bầu Đức chỉ nằm lại trong hoàn cảnh ấy, trong lời chê bai hướng về huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn, bởi mối thâm thù của ông Bầu phố núi với cựu huấn luyện viên U19 Việt Nam này là điều người hâm mộ Việt Nam chẳng còn lạ lẫm gì. Bởi nếu chỉ xét về thành tích, thì Bầu Đức mới là người thất bại thảm hại khi đôn lứa U19 ngày nào lên V-League. Xin được nhắc lại là nếu chỉ xét về thành tích, đến Bầu Đức còn như thế, thì xin cũng đừng quá trách móc khi cộng đồng mạng Việt Nam sẽ lại thêm lần lên đồng nếu như thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo không thắng được Yemen. Lúc đó, chiến tích trước Iraq hay trận đấu quả cảm trước Iran của họ chắc hẳn sẽ bị quên nhanh như một cơn gió, thay thế vào đó là những lời chỉ trích, mai mị không thương tiếc. Thắng Yemen có dễ không? Dĩ nhiên là dễ rồi, bởi hai lý do. Thứ nhất, đấy là cửa duy nhất cho đội tuyển Việt Nam lọt vào vòng mùng 1 tháng 8. Không chỉ đến tận bây giờ, mà ngay từ đầu giải đấu, người hâm mộ Việt Nam đã chọn Yemen là đội bóng duy nhất vừa miếng với thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo. Không thắng được Yemen, thì còn thắng ai bây giờ? Kỳ vọng của người hâm mộ là mệnh lệnh, và chỉ có một mệnh lệnh duy nhất: phải thắng. Thứ hai, các nhà cái châu Á nói rằng Việt Nam dễ thắng Yemen, dựa theo tỷ lệ cược được đưa ra. Hiện tại, Việt Nam đang được đánh giá cao hơn Yemen mùng 3 tháng 4 bóng, đồng nghĩa với việc tỷ số dễ hướng đến nhất là thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ thắng với một bàn cách biệt. 2. Vấn đề còn lại chỉ là làm sao để thắng Yemen. Ghi bàn không phải là nỗi lo quá lớn với Công Phượng và các đồng đội, bởi trước Iraq, thầy trò Park Hang-seo còn có 2 lần vươn lên dẫn trước, thì đối đầu với đội bóng được đánh giá là yếu nhất ở giải đấu này, khó có thể tìm nổi lý do để Quang Hải và các đồng đội không xé lưới đội bóng phải nhận đến 8 bàn trắng trước Iran và Iraq cả. Vắng anh Đức là thiệt thòi không nhỏ với đội tuyển Việt Nam, song đấy cũng là cơ hội để Công Phượng lên tiếng. Trước Iraq, tiền đạo Hoàng Anh Gia Lai này ghi một bàn, góp phần vào bàn còn lại bằng pha bóng gây sức ép khiến cầu thủ đối phương phải đá phản lưới nhà. Còn trước Iran, chỉ cần thêm tí may mắn, Công Phượng đã có thể ghi tên mình lên bảng điện tử với cú kết thúc từ đường kiến tạo đẹp mắt của Văn Toàn. Mất Đình Trọng, giờ mất thêm của Duy Mạnh vì thẻ phạt, nỗi lo nơi hàng thủ của đội tuyển Việt Nam là có thật. Nhưng nỗi lo lớn nhất không phải nằm ở phương án thay thế Duy Mạnh, là dùng Thành Trung hay cho Hồng Duy vào sân để kéo Văn Hậu về đá trung vệ, mà là thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo hoàn toàn mù tịt về đòn thế tấn công của đối thủ, bởi ở 2 trận đấu trước, Yemen làm gì có cơ hội tấn công trước cả Iraq lẫn Iran. Bên cạnh đó, trước đối thủ tuy bị đánh giá yếu hơn, nhưng có lợi thế về thể hình, thể lực, nguy cơ bị thủng lưới từ những tình huống cố định sẽ là nỗi lo không hề nhỏ mà huấn luyện viên Park Hang-seo phải trăn trở về các cầu thủ của mình.